chung. Ừ. Sữa rất nhiều Giấy này trông nó vực là lãng mạn hơn. nhưng cái độ sữa của nó câu nó có nhiều bên rồi đường về đường hoa nở hoa nở ngát hương đường về hoa nở ngát hương mọi người để ý xem lên clip nhé. Chị này đẹp quá nhỉ. Hoa nở ngát hoa hương. Nở ngát hương. Chị cũng mạnh dạn ký tên Dũng vào đây này. Dạ dạ vâng. Mạnh dạn mà. Không có cái giấy tờ. Nói chung thì tuổi thì có rồi mà tên chưa có. Đau này. Không thì lấy dấu âm giam đóng ngay. Quý vị xem nó phải thẳng nhé, để ý nhé. Rồi gì nữa? Xuân sang mấy độ tình thương ngát tình. Hay quá. Ngát mà đọc dấu chữ nát nhỉ? Trung sa xuân xa mấy độ tình thương hôm nay thời tiết đẹp hôm nay thời tiết bay xuân xa mấy độ tình thương ngát tình đây này ngát nè ấy, bên này đóng gió vào.